nhớ rong son chỉ cái tiếng Cha cho một cái chỗ nhớ tao vào chế nu nói lúc bao liền tu thì cầu là nu thì bao Thursday để cho kế của họ liền nhau đầu tiên chờ bên luôn trong Minneapolis thì nhớ đầu tiên bên luôn sang Minnesota rong xe tuần chỉ nó đây ta cho nên ôn nhiều chỉ nhớ số cái chùa họ program nói do cú luôn trong Minneapolis họ program vô liền là lòng đã kế phun UWXK thì ý chí cho xuống thì luôn trong Minneapolis nếu nó bị sự thả sâu我叫那做还的，一路上对个这里有住户背一，好路上对那个好有到户做那呢，也要找龙中门呀，不是嘛？背要给把脚出闸出压力，我给那个好户就是要得个么给跑西，那这个到户做那就被么就朋友，我跟他过后了，给人家龙中门呀，不是，要到好做有都讲到被社会上那天其他人的鸟后被一天，就本地上的 Diana 咯、Danny 咯、天 Randy，被同到叫我后来估叫活出生活后来到估叫龙中 Minneapolis，古龙被我买过一生呀，啥东周一被下被送周一被下被送呀的路线必须他说我就呢，你莫路路走好必须他路呢，你到啥东都过了到，好你上到都过了到，那。我都是动作呀，周一被下被送，周一被下被送过去多多，比较忙不了呀啦，后面他个人也好，古路 department neighborhood community relations department，这种些在当呢，叫我知道必须谈的时候就那不大个的他们就了的是，如果记者点 know when to call 311 and 911，如梦家点路上这个好要到做路上这个哈要到湖北天到给八角了这个。我牛今年到马达这，其他人的生活叫呢都财路的被生活叫呢也都么我牛米亚的这种些肉那天到时候叫呢被其他人煮了种了肉，你叫人家到好累了，khi你都啥东叫叫扎车了，khi cái路啥vì ta nhung là do cái lúc radio nhau cái lúc phải cái tiếng họ bị sĩ thái trả chế cho sĩ thiên à, cho nên chỉ cái tiếng trả, 我做你多少就被sĩ thái动物当地呢。Welcome to Deanna, to Danny from 911 and also Randy from 311 customer service. Also, thank you to Sister Naomi for always being here to help with translation. Welcome to WIXK, Ichikyosun WIXK Hmong Radio. Starting with Randy, please help us understand about what you do at the city of Minneapolis. Randy, có thà được bé thì你这个等于找到他的，跟要到龙中 Minneapolis 你个最好旅游，我好旅得去。Hi, my name is Randy. I'm with Minneapolis 311. I'm a customer service agent. And what that means is I am part of a team that answers phone calls or emails or messages to the city of Minneapolis regarding city services, ranging from traffic control questions to non-emergency reports to animal control. trong些天的那个龙背后人的天，个月都呢，我好了把脚着，我头鸟头龙中Minneapolis 那头对，宁胡多了背天，了么把脚着背家了么背生我宁胡多了呢，古天的着古班宁我背包宁我好了，但了么带呢查实当了，了下带 email 了，对呀来去我脚戳着的。trả chế lo lấy cái nhà cái chúng mua cái phở xí cái nhà rồi nó chỉ ya bê nụ than thò này ạ. And 911, Deanna and Danny, please can you help us understand about what you do at the city of Minneapolis? Ba Qhia Beshe, Deanna Tia Danny, ne wa holu chinya to talon to Minneapolis. And I'm an operations manager here at Minneapolis 911. I oversee mostly our call takers here that take the 911 calls, and then generally oversee some of the things in the department, such as scheduling or help with some training, different things like that. And I'm Danny. I'm a 911 supervisor here, and I oversee the nighttime communications.
nhớ rong thiên thì nó cũng bị hùa thì là thiên của yêu tụ là mù thì chữ thiên sai hùa cho cái hoa để nụ rồi để cho ý nó nhỏ thiên khi cho nên bao nhiêu tiền của yêu tụ nó là mù thì tỉnh lúc sau hở rồi giờ thu lên cho tụ tụ hoa lử của yêu tụ là mù ba tỉnh chùa cho nó khó khi cái hoa lử nhưng họ bị lông trong Minneapolis nó thiên thì nó cũng bị hùa thì là thiên của là của yêu tụ là mù chữ cho nó cái thì sĩ chuẩn cho cho lùi nhớ rồi để đây nụ nó thiên. And for Randy, can you help our listeners understand what is 311? Danny, Randy, các bác hiện bây giờ PEE là do đó chị. The city's 311 department is responsible for relaying information about city services and processes. And so anything to do with the city government, we can either assist you in filing reports, submitting complaints, questions about different aspects of the city and city government. And you can contact us by calling 311. We have a direct phone number too. It's 612-673-3000. And you can call us between 7 a.m. and 7 p.m. Monday through Friday. We also have a 311 app, mobile app, where you can report certain types of issues. There is also online reporting and emailing us at Minneapolis311@minneapolismn.gov. Khi đó bao thì nhớ nó học về luôn trong nó ý này cứ giờ ilu chợ họ lừa ở bé thì là một tua thiên là một chữ thiên nhớ bé luôn trong nó muốn tao giờ bé ua thiên hay cho nó ua cái nó cá hồ lô là giờ thì tới giờ là một chuột chuột cho nó chữ lô là giờ học bé luôn trong là giờ bé luôn rơi luôn ra nó thiên khi đó bao hay thì bé cứ muốn tao giờ thiên giờ nên mà nó chỉ sai chính tụi nó bé luôn trong là giờ họ luôn ra nó là tao thiên nên tao bé ý là tao thiên nên họ là một kia tao bé là giờ thì mua ra chi chuột cho luôn trong lô luôn chơi luôn ra nó là giờ nó chữ lô tí giờ trong nó là nè kia tao bé thiên bé cứ mua ít thứ sợ tôn là nó giờ trâu ý trâu xa bé bé xuẩn thiên bé khi thôi xa một sòn gió rất đua xa một sòn tu Monday to Friday thiên là nó giờ bé cứ mua lúc app thiên lúc hồi thì app 311 là giờ bé ý như rồi nó nên cứ sòn tới tua cho bé là tàu thiên nên mua họ online là tàu nên cái mua họ email là tàu thiên nên sòn tới tua rồi bé là tàu tan trò nó giờ. And those are the options for communicating with 311 agents. We also have an option to text 311, and that's more of an internet search kind of search function where you can text general things to that number and get an automated response.ส่วนที่เที่ยไปก็มั่วค่ะ text เที่ยวันนี้ text là tàu họ lúc sao tung là tàuเที่ยnên tàu lấy cho nên text ไปý là tàu เที่ยnhớ nó còn tới mà sẽ lại tàu là một số thôi giả nhớ họ khỏi nên là lời เที่ยนะgiờ khi cho nên bao nên tới bên mua nên họ lựa đồ phán họ เที่ยนะgiờ. Over the last several years, our team at 311 has continued working to ensure we are accessible to anyone who needs help, no matter what language they speak or what type of assistive technology they need. We do everything we can to make sure residents get the services they need when they need them. And those services include finding your car after it went missing off the street, parking violation questions, reporting a stray dog, getting in contact with building inspectors, questions about rental properties, and some non-emergency police reports. Theo đến bao thì muốn tàu giả thì nhớ nó họ nó hay cho là bé lu tuổi cha là bé lu không cao ở bé ô họ lừa nó hay cho là lu che thế rồi lu nhia lu trả mù lu thế giờ rồi nó nên khu tua chính tụi nó bé là tàu giờ thìนี่เจ้าเช่นเหรอวันที่เท่าเกณฑ์เหรอปล้อเลยหรือเปิดเลยเทียมื่อที่มีให้เจ้าหน้าที่เจ้าเช่จีเจอเกินก็ไม่ใจโลแต่อย่าrồiนอนน่ะหรอนี่คือต้นถ้าเป็นถลาเตาเทียแล้วมือเราเทียเอาเขียตัวนี้หรอเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเจเราที่เรานอนเราหูตัวเราเป้แล้วมือเราให้เทียนี่สารมุดรูปเป็นมีเราเรียกเทียสมุดใช้เทียใช้ในเด็กเป็นมีเขาว่าเขาเจน่าเทียเราจีเตาเทียที่อย่าrồiนอนเราไปกูป้าตัวเนี่ยเทียแล้วมือเราให้เทียเกสว่าเสาเจเราที่อย่าrồi nong gây luôn không cho nó khẩn nó là bé cũng mua đào dài nhập ba tàu này thia. Thank you, Randy. Whichever Randy. Deanna and Danny, what does 911 do? Khi đó patient nhận chỉ có tên là trả số hết cho nó tiền.
做一呢，最好旅要那去Diana 听 Danny 他都被你这个天找到吧。I think they're not online with us. We could always come back to them. Um, I think that they're trying to hook him back, but let's go back to Randy. Um, how do people know which number to call when they need 311 and 911? Can you share this with us? Yeah, of course. So 311 is a contact for city services. And so we take calls for almost all city departments. We'll answer questions or direct you to the experts that can answer those questions. But when it comes to the overlap between 911 and 311 and some confusion there is the difference between non-emergency and emergency situations. And so anytime there's an emergency situation where there is imminent danger to the public, to a victim, a possible victim, things like that. Those are obvious calls to 911. However, if you need to file police reports for non-emergency issues like hit and run reports where there was no injury involved, or a theft from your car, or a violation of visitation rights, those are situations where you can contact 311, and ultimately either 311 or 911 will be able to get you directed to the appropriate resolving person. Khi đó bao hay cho nó khó thì Randy có khi mình chỉ cho nó tiệt đầu tư thì giờ lúc sau rồi giờ hu cho ý là ya bé ý thì hay cho nó cái đó nó cũng khi đó bao hay tiệt nhớ rồi bé lo không cần nó chỉ bé ý nè mà nửa ở tiệt u họ lựa chọn một trâu lúa dây lúa rau là một đồ tiệt luôn trong lợ cho cái mày chay tới giờ rồi nó giờ này mà luôn trong nó chỉ cho họ luôn trong nó vậy nên sao bao là giờ sao bao sao bỏ là giờ sao tao tao gì nó là nên hu đồ bé nó giờ chỉ thuần tới bé mà lý chúa nên một đồ chẳng nên chuyên sinh hay sao nào ua nên là luôn nông hay sao nào ua lúa dây lúa rau lo còn mày chay là giờ lúa tới cho ai thiết thành một đi cha này này giờ chỉ nên thiên mà lên tàu bé ý hỏi giờ thì mua tới giờ cái cú là giờ bỏ xí là giờ mua tới mình kiểu chuột cho nó ua actually mua ý tôi nên cho cái chỉ sợ lâu là giờ tới giờ rồi nó này chỉ nên họ là một tàu cho ý là này giờไอ้กูเคโรเนเป้าลินเดนอที่อยากว่าอยากที่จะชี้อยากเก็บพอชีแล้วอยากที่จะชี้อยากที่อยากว่ากู้อันใดแล้วอยากที่อยากว่าจุ่มเก็บพอชีไอ้เท่านี้หัวตัวเราเป๊ะอีเลยเจอยากปิดสิเลยให้เตียเท่านี้สารเท่าตู้จริงสุดท้ายเนี่ยเราจงในรู้เช่แล้วเขียนมูลเราที่อยากเรียนนอนี่สาวว่า police report เลยอาจจะในเจนี่หัวเราเป๊ะอีเราหมดจอคอเตียนั่งเนี่ยของเขาเนี่ยรู้เช่เราแล้วอยากให้เตียอีตัวนั่งรัวตัวใช้ชัวมีตัวมีหนวดจีเจอรีรัวเจ้าก็ไม่เจchơi là giờ thì luôn tới nó tới chữ tôi chỉ chơi rồi nè bây giờ rồi nó là chỉ cái phát sinh này hồ bê ý là tao đấy nhở lúc sau thằng này hồ chơi ý chỉ giờ thằng mua cái phát sinh thì mua cái cuốn sổ này này nhở cái đó này bao nhiêu nó. And welcome back, Deanna and Danny. What does 911 do? Deanna, thiên đại Danny. Cho ý cho hậu lụy ra chỉ thả đâu nên chỉ cái tiếng trả. So 911 is your main number that you will call if you have an emergency. And this could be a life-threatening emergency or damage to property emergency, anything that involves police, fire, EMS, or the newer behavioral crisis response unit. We dispatch as well for the Minneapolis Police Department and the Minneapolis Fire Department. Minneapolis Animal Control, and the behavioral crisis response units as well. So we have kind of two things going on, which is taking the phone calls and then dispatching for the responders. We also work very closely with other departments such as Metro Transit Police, U of M Police, and our EMS partners, which are the Hennepin County Medical Center EMS company and North Memorial EMS as well. Khi cho nên bao nhiêu bé khai theo họ lười chui ý là nó chỉ tôi sẽ tung chui ý là mà thầu tư nên xí là giờ thầu tư nên đầu tua chỉ giờ mua cái khó xí là giờ thì giờ cho chuột cho nó mua cái cuốn sọ giờ cho chuột cho nó có luôn nên cho xí tới giờ rồi nó
là một trong hai tia cái trong và trong chế lâu giờ tia khổng quá chi ấy lo lâu tia rồi nó giờ mua chuột chuột cho tú chính sử lâu cho nên tua luật tờ EMS lâu là giờ tia rồi nó tia cho paper a crisis actually response behavior team tia giờ cái pe cho là một sa cho cái ba cho tan cho lâu tuổi thân nó tia nó cho cái chữ sai hiệu cho nó chia su tia rồi nó tia nó này giờ vì cuối cùng tên cho nó là mental transit tia là một trong U of M tia EMS là giờ cái common thinking là nó luôn trong hành trình nó là giờ tia North Memorial tia nên là cái này cháu nhiều chỉ sẽ được bao giờ cái nào tia. And Deanna and Danny, help us understand what kind of issues should people call 911 about? Hay chọn tờ những cái tên trang tàu tụ lấy cho ý nè, cho tấm mình quan lão xã thả cho thế, quan xung quanh lão khu đó cho ý cho trong bản hạ rồi dạ. Deanna kind of touched on it a little bit, but you're going to want to call anytime that there's a threat or danger to life or property. These things can be actively happening or just occurred. And then you're going to want to call anytime you need a response from police, fire, or medical assistance. Thì rồi đi bảo thì lúc sau này sinh hoạt này tao hu tao sợ tao nói thì này tao tham mình chỉ là tại vì hay thế nào có một cái bảo sĩ cho lúc này sẽ lo là giờ không mà không chế lo thì giờ rồi nó sợ hay thì cho tới mình nó tao chỉ là lo giờ hay thì ta tao thằng tao ấy cho tới mình nó ta tao chỉ đâu thằng tao nó lo đi mình huวันนี้มือเกี่ยวชดจะตู้จินสื่อ了ย่อcáiตัวlo tờ lo tới giờ rồi nó là một trò cho nên là một sai chỗ không mất không kinh tới giờ rồi nó thì Randy, can you share with us? You mentioned about when people should call 311. Can you give you? I know you did touch base on it. Can you give some example of non-emergency reports that people should contact 911? Randy, yeah, but I got to thả mình chỉ là thì có thả mình chỉ cho bị giữ hay thì要cho chỉ要我给跑时间你要 non-emergency 那là要Qhia là hu pe i nó nữ do trong lý giả các thảm mình chỉ đó pe cho nên chỉ cái tên là nó. Absolutely. So our agents, when they receive a call requesting a police report, will qualify and ask questions to determine that 311 can assist, or if we need to connect them with dispatch or another department. And so the types of reports that we take wouldn't involve injury or any of the emergency things mentioned by the 911 folks here. Specific examples are theft or damage to or from motor vehicles, lost property, identity theft, violation of visitation rights or harassment restraining orders, again, where there is no threats of violence or injury involved. Property theft, credit card or ATM card fraud, things like that. 我哋那天係真係啲實情我只摸嘅保險那嘅từ tàu hay khen là lời thiệt lúc sau thôi nên hồ bé ý là mà nhớ đâu bé long không cả ô họ lừa nó bây giờ nên ô họ lừa nó mà sau này tàu chỉ bé là một sạp hát tuấn nên tờ ô nếu hồ tua thì sẽ bớt sừng khoa lấy giờ bé ba bỏ tàu tuấn nên nó thiệt giờ thì rồi là hồ tua là sạp tông cả gặp bé là một police report rồi thì giờ rồi nó thiệt là nãy giờ thì bé là một nông nữa sạp hát lời hay thiệt thì giờ nó bé ba bỏ tàu tuấn nên nó ô hồ tua là giờ bé chính hàng bé giờ từ tàu xa là một chi ít tuấn nên chưa sang lâu là giờ thì một trò là khỏi thì dispatch department thế là nãy giờ chị còn nó cứ giờ thì giờ bây giờ là muốn rồi hiểu thì là mua hay thì giờ thì mua tới giờ cái thì mua cái phở xí rồi là giờ thì lo chăn tới nó chị tao hỗ trợ ý thìแต่是tới giờ thì mua bị gì là thì chỉ mua cái phở xí giờ mua cái tôi sát tự nhiên rồi trong lúc chơi rồi là giờ hay thì không nó bảo là giờ thì nên là mua nhia hay thì là giờ có là giờ identity theft hay thì là nhia có tên đâu rồi thì giờ rồi nó rồi giờ thì mua cái phở xí hoặc là phía tháp phía dưới có rồi chủ yếu chỉ mua cái phở xí cho nó thì tụi nó cho cái chỉ sợ rồi giờ thì tụi nó trong món xin cái pin ba tụi này cho nó ngày nào thiên nó giờ. For Deanna and Danny, about 911, is there anything people should always keep in mind when they dial 911 for support? Can you help us understand? I saw Deanna theo Danny này là giờ tiền chỉ cái tên trả lời khu đồ chua ý nè, ấy ya, 我来准备贴来主
包问我老虎多做一夜贴巴到了一下去。Okay. So the location of where you're at or where you need help is extremely important. Without that, we can't send you what you need. We can't send the fire department or an ambulance or the police if they're needed. So it's important to know either your address, you can give an intersection, even a business name helps us find where you're at. So that's extremely important. Also, we're going to ask a lot of questions. And all these questions are very important so that we get the correct response and get you the correct things that you need for what's happening. And if you do call and the phone just rings and someone doesn't answer right away, that just means that we're extremely busy. We always get an influx of calls when there's like the sound of shots fired or a big car accident. We get 20, 30 callers calling in, and we only have a limited number of call takers. So our call takers do what's called triaging, and they move through the calls as rapidly as possible. But if you do hang up and call back or hang up and don't call back, it just delays a response. So we really like you to just stay on the line, let it ring, and we'll get to you as soon as we can. Oli là nó thiết khu khai này bảo hỏi thì khó sinh chính sắp lời do thầu lúc sau này hui cho ý là nó mà nếu do khó sinh chính sắp lời anh ấy chỉ tôm bao lấy tiền bao này tụ khen còn này bao thì thay chân đỡ lấy do khó chờ anh có nhon đỡ thầu lúc sau có hụt tua được bé này khó sinh chính sắp lời thìยิ่งดีให้ดีให้bé chỉ bao này khó chờ anh ấy hụt tua đỡ chỉ bé giờ chỉ bảo cá giờ xa cho nên anh giờ tụ ba tụ này chỉ hay lúc chế tua luật tờ lô lấy do lúc chế thầu năng mò lô lấy do tú chính sử tua cái chưa này trở lên này sẽ cái chờ lấy do trở lên này saoต้องการเลยจะเก็บป้านะอย่าเจคอยเชยย่อย่าคอยเจ๋งเจ๋งเราไม่รู้จะเก็บชี้ชัวแล้วย่าเดียรู้ละหลวนแต่ลุ่มเปซึ่งละหนอนี้เขียตระเปแต่อย่าเรียนนอรู้เช่าตอนนี้เขาตัวเด้อพี่ยันน้องอ๋อพี่ละหลูเลยเดียพี่ยันน้องหลูนันดาวแห่งลีคนน้อยย่าคอยเจ๋งเจ๋งไปที่รีเป้าตัวเดียรู้เช่าเขาก็หัวตัวเนาะแต่เหม่งได้จีจีสีเลยนะอย่าเดี๋ยวรู้เช่าตอนนี้เขาตัวเนาะย่าเดียนี่เนาะสตุ้งรอซื้อไอ้เขาจีนเนาะเป้เต้น่ะหรอคิดว่าในเป้าไอเดียปีจิมัวชนในตัวโอ้ยเต้ตัวจะชัวอยากที่มัวปีสิไรเดียยอดเถอะว่าย้อนเราหอีกงเชิดตื้อไอ้ยอดเดียนเนาะเหลือตัวผอนะเจนนั่งจะจ้องเล่นตัวตู่อยู่หัวตัวมัวปีสิไรเดียแล้วยอดเดียว่าใช้ชินเราเจนนั่งจะจ้องเล่นเดินนั่งก็ไปเจ้าเล่นอยู่หัวตัวโรบจ่อยอีนะยอดเจถอนเราจะไปจิมัวนั่งจ้องบนเล่นแต่ละมัวเต้จะชัวจ้าสัตว์ตรงอันนี้หัวตัวนะเจนอยู่ชิลุชะเหอปีมัวเขาแล้วหัวเดียจะเส้นใจทริอาชtriage nó mà khi rồi này bảo gì còn nó chỉ do thầu nên chứ chống lên tàu lên hút tua lên nào để bây giờ nên ô hô lử như là bây lúc không cả là do chỉ đi là tây cho chua kia sắp phát số lần cho tụ thế sẽ còn nó bộ một cái giá chỉ chỉnh chênh rồi là chỉ chỉnh chênh là một đó cái giá nó thì là một trong hai tiệt thầu này hút tua nó lỡ này ở solution tệต่อไปต่อไปเตะต่อในจอไอ้นี่จีซ่าคือจะต้องเอ็นจากการหัวตัวตอนนี้อุนินเดอร์ได้เจในเขาป้องเราหมดตาการเลยที่ไอ้ตอนนี้อุลุเชนเดต่อไปเที่ย Thank you so much, and this is for all of you, for Randy, Diana, and Danny, for 311 and 911. Can people get help in languages other than English? Many Hmong residents in the city of Minneapolis do not speak English, so can they get help in their native language when they call it 311 or 911. Hai châu này bây lần this year bây ý thì cho ý ở tiền này chỉ có thể trả cho chỉ bao lu đào chỉ bao lu ở là khu tuần là có mua cho dài và lu mong để tàu trở lại thế. Absolutely. So with 311, if you call and are able to say the language that you're looking for, we can get an interpreter in that language. We have an interpreter services that provides over 200 languages. So whether Hmong or any other language, we should be able to assist you. When communicating with 311 via email, we work with our neighborhood and community relations department to help assist those types of customers. 911 is the same thing.
khai rô này bao thì hay chân nắng tay nó con đi chị cũng khai rô này bao thì bên mua bên cục tiền cho lợi lúc con hậu thiết là mua cho ốp của từ họ lù nó giỏi hay rô này cho nên chỉ sợ rồi bao hay thì chỉ hay luôn mong lấy là họ lù nên cho bông xia thiết như là bên lúc không cần bên ý nó nói chị in mua cho cái ba này hay chân là họ lù là thiết hay thì hay chân là email nó chị bên họ lù cho đồ luôn để bơi hậu sinh tới là bên cứ mua cái công ty đó là thiết là mua cho cái ba bên là ý dạng cầu thiên này nhở. Randy, Danny, where can people go to learn more about 311 and 911? Start with you, Randy. 还做点你这个地方加啥帮子做，还得做一被一那种家呢，他去到比那个 Randy，好子。Yeah, so the best way to contact 311 or to get more additional information is to call us. That allows us to be able to ask you additional questions in order to direct you to the proper service or department. You can call us at 311 or 612-673-3000 between 7 a.m. and 7 p.m. Monday through Friday. You can email us at minneapolis311@minneapolismn.gov. I mentioned the texting service that we offer, and you can text 311-898 and use keywords like street light out or graffiti for search terms to get information about how to report those types of issues. 311 also has our mobile app where you can report parking violations, traffic light issues, property complaints. And our online services on our main city webpage, minneapolismn.gov. In the top right corner is a report an issue icon, and you can see the types of reports that you can submit online or get directions on how to submit those types of reports. Khi này báo hay chân khó nói thiên mình đâu ya và nên hú tua đâu bé là tàu thiên ya chắc cái này sẽ báo chuẩn gì là cái này số sẽ đây hú tua đâu bé từ sẽต้องya cho cho xa béส่วนbé khi xa mong thầu xa mong sân gió cho xa mong chọn tu mà này cho Friday thiên là ya tiền nên tàu bé là tàu thiên còn nó này khó chính thiên béที่ได้บอกว่าyaสะพานแน่เจ้านี่ค่ะแต่ใช้ปีอันเทียcáiป้าลิยาจนจีจอนในอีเมลไปละเตาเทียน the Minneapolis pe@minneapolis.gov เทียนนั่นน่ะเทียนลิงแต่ในเป้าจนจีเทียนี่กูโมtext ไปละเตาเทียนฉันแต่เขารู้สึกต้องไปหยีจัวหยีเทียนนั่นน่ะอย่างนี้เราเขาในเจนนี่เขาละมนเตาเทียทีนี้นี่เราในเจนนี่กูละมนเตาเทีย traffic โลแล้วก็เต็งตัวโลแล้วก็เทียมัวเต็งหนึ่งจะหนาวว่าเจอุนนอproperty rồi thì rồi nó thiên là ít thì rồi ní bao thì muốn tàu giả ở bên đồng một chỗ tàu nó bên thiên là xí nên cái một chỗ họ biết họ website là tàu thiên là giả thì rồi ní bao lên đại thiên. And for 911, Deanna and Danny, cho Deanna to Danny tham chỉ gì vậy? For us, it's pretty simple. You can go to the City of Minneapolis website. Under departments, go to 911, and we have good tips for when to call 911 and further contact information if you need it. But there's a lot of good tips and information just on 911 in general on there. วันนี้นะเที่ยงแต่ไปนะเจ้ากูให้รุ่นนี้ให้เตียนี่มูจะไปเขาไว้ใส่มันต้องอย่าจ้าอย่าละมุกเทียตลอดเนี่ยจ้ะวันนี้จีเทียชวนเล่นสตูเนี่ยแต่ว่าแต่เจเทียนี่มูจะขอความ Minneapolis จากก็เตียเนี่ยเราขอ government นะเจ้นี่มูจะขอ department นะช่วยนะอย่าเจ้นิวยอร์กเทียตลอดนี่นั่นต้องจ้าเตียนั่นต้องอย่าให้เตียจริงๆรู้เชื่อตัวตื่นนี่ที่เราเห็นตัวช่วยนะนะอย่าเดี๋ยวนี้เทียเราเนี่ยช่วยอย่าให้จะขนาดเทียนี่มาลีมูเช่าสิว่าจะขนาดจนจีเทียRandy, Deanna, and Danny, anything else that you would like to mention about 311 and 911 calls? Please please feel free to help us understand if there's anything else. But surely, yeah,วันนี้สัปดาห์เคลียร์ไปใส่จะwho do who pay Randy, Deanna, Danny. I think the only thing that we were going to add is that if you're ever in a position where you can't talk safely on the phone, we have the ability to text 911. And also, we work very closely with 311. So if you're unsure and if you're not hurt or in danger or nothing's on fire, you can call 311 and they can transfer
to us if needed. And if you accidentally call 911 and it's more of something that is handled by 311, our 911 staff can transfer you over to 311 very quickly. So never worry if you call the wrong number. We can help you regardless. Absolutely. And I'd like to add that if 311 is closed, we do have our voicemail set up. So we do respond to voicemails usually the following business day. However, our online services and 311 app services often send reports directly to the resolving department. So if you are reporting somebody blocking your driveway with their vehicle on our 311 app, that goes directly to traffic control, and that's 24/7. So using our 311 app and our online reporting services may get you a quicker resolution than waiting to call us the following business day. Thì rồi bao giờ sa mờ mua đây dạo là một tuần gì cho nó qua cho ý thiên giờ thì lúc sau nè chỉ nè thảo lúc chỉ tao rồi nè hu chỉ tao tua cho ý là nè tax tua là tao bé là tao tua rồi bé thiên này giờ chỉ cũng khi rồi nè bao giờ anh nè bé ý mua cái công ty thì ô họ lựa cho bao nhiêu dùng hàng cho bé ý thiên rồi từ thì nè chỉ bao thiên là chủ yếu nè chỉ cho chủ yếu nè chỉ mua cái tên mình phải suy cho này cho share lo là doว่าchỉ cố nhớ xưa này chị nên đầu bé ý là tàu thiệt thì chỉ cố hai đứa này thì bé ý mua cái công ty giờ này hụt tu là bé ý là sừng khoa là sắp hai ta còn nói có cái phải suy là lấy tàu mới tí san này tu rồi là cho ý thiệt giờ hai tiền này hòn tàu cho ý là bé sắp hai ta tên là chỉ mua cái phải suy là bé tàu mới tí san này mua rồi bé ý thiệt bé mua cái chỉ cho dùng này nó thiệt này này là chỉ thắp bông xia thiệt bây giờ san này cái chuyện này chỉ tàu thiệt là này rồiส่วนสีเทียนเอาไปอีเนาะกูให้รู้ในเป้าเดียวเท่านี้หัวตัวไปลงห้องการเกลือจิ๋วห่อหรือนั่นเราไปมั่วเขาเกลือเช่เลยยังไว้เหนือตัวในเทียจะชั่วเราเทียก็ดูตะกี้เลยไอ้ไปเรามุมน้องในจะรู้โอ้ในเกลือเช่นเรากูเตาเทียเลยยังเทียสลายเตาไอ้ก็ซ่อนอยู่ลูกสาวในเจไปมั่วออนไลน์แอปเทียไอ้นี่มั่วได้จริงนะเราเนี่ยเตามูรีพอร์ตเนี่ยเขานี่ออนไลน์แอปเดอเทียนะเนี่ยgiờ thì nên trả lời file là một châu chơi nữa rồi nên khỏi châu trên là thấy này kỹ là nó bây giờ rồi nó này chỉ bị ý cho thì nó chỉ khỏi am nó này chỉ lấy những tờ mà tí sao một cho họ traffic hay thế nào cái cái chuyên chơi thế này cái châu chơi thì là họ lựa nên gặp đối xa còn nó thì họ chỉ là hay thì giờ ta có cái lúc sau thiên này đấy nhở. And I'm sorry, I did have one more thing to mention that we didn't really cover here, but may be helpful to residents is there are a lot of non-emergency reports that can be filed on our city website. If you go to minneapolismn.gov and search police reports, it will bring you to the reporting page where you can file general theft reports or damage to motor vehicle or theft from motor vehicle reports directly online that are sent to the Minneapolis Police Department for review. What we do here at 311 is fill out that same online report on their behalf. So if they're comfortable using a computer and would like to file it themselves online, they certainly can. There is a triage questions section where it'll help them determine if it's a report they can file online. 总之天他只个什么一看个实际呢？那天我知道他天，但是个啥还多呢？就日子一到我在这天从那做到，天就那没被成个呢，当还天要被弄中呢。被cái mỗi kho thì website thì nên cái một đó họ giờ thì Minneapolis mình đã có thì for staff police report là tôi chính sự là cho nó đâu là tôi một tình trên lúc sau tôi này họ bị ý là bị sập pan này thì bị một đôi tí họ chọn được thì bị là một sập pan này hay cho nó khó nó chỉ hay cho nó lấy nhiên lúc vào lúc nhiên lúc chơi lâu lấy trong mà trong chơi lâu thì rồi nó bên cái một trong họ bên một sai là họ online report thì bị sao thì ở thôi giả tưởng này từ bị ở thôi giả trở lên này ở hồ tua thiên là nó nhỏ hay chơi hay khi lên đó nó sẽ bao thiên là bị ý là nó khi nó bao thì bị món đầu giả thiên ở bị cứ mua khó thìจะลุ้นนงจะ triage แล้วจะลุ้นนงจนวันเดbị ở một trở lýจะเช็ดnó thiên là nó khi nó bao lên đó thiên là nó nhỏ. Thank you so much, Randy, Deanna, and Danny for taking time off your busy schedule to be with us on Hmong Radio, sharing very, very good information with our listeners. Thank you again. Enjoy the rest of the day, and thank you for coming in. Looking forward to bringing you guys back on the show. What you're talking about, Randy,
Diana thì Danny cho nên sẽ tôi cùng đọc bây giờ tôi cho nó tôi mỗi cho lưu rong hành đọc bây thì chúng ta được cho sister Naomi. Thank you so much Naomi for excellent interpretation. Always, as always. Thank you so much. Enjoy the rest of the day. Thank you for having us. And if anybody has any questions, feel free to call 311. Thank you. Bye. Bye-bye. 你这个等于是到北西塔纽，我手会做呢，到Minneapolis，伦敦 Minneapolis 做operations，天气大领导我鸟了好北customer service，到 Diana 到 Danny 天 Randy 西塔还做啲，做天北我都phone number 呢，路时候个去莫给破事讲吼，父母到北还有个莫给破事，个就到父母到做啲。那这些都好的了，有点你知道到那了呢，胡多一套有解释了了，因为你三木到里头，你比这点你三木，你胡多做要的呀，我被把到那些了，把我呢 transfer 木到被好被那到被哈，有点有给都累的，叫人家做的把到那了，要把到那的是都累被那么要把的呀去要给破事的呀，我呢有。sát tàu cái ba ấy này hùng thiệt cái ba họ cho mà nhau là để tu chân sự là hay cho bạn người cái thứ thảm gì cho hay để cái phò sĩ trong là yêu yêu hùng trong là nên như cái tên cha bây giờ thằng nó số hóa cho bây giờ là ở bên Việt thì cũng mà đã làm cho nên thằng số hóa cho mỗi cái lúc chặt tại luôn trong Minneapolis là cho nên cái tên cha này thì là bảo thì ta xin nói nhau luôn trong Minneapolis nên mỗi chuyện mà đã xin chỉ tìm liền gì nào kiến trúc giáo dục đã chỉ trợ lý cho chạy nhau hậu luôn trong Minneapolis Civil Rights Ordinance. Thầu tiêu môn hình sai chỉ tàu có vì hay tiền cho chạy thì thấy có chỉ New York kiến trúc giáo. Trợ lý race, disability, sex, national origin, age, gender identity, religion, sexual orientation, thiên lùi ya. Sau chạy vàoหัวชีลัวหัว Civil Rights Ordinance nhau hậu luôn trong Minneapolis thì thấy chỉ bu có một kiến trúc giáo trong có nhon tới cho chờ xử lý chờ của hậu lự để có lúc chế có sau thảo còn cho nên của hậu lự nhau họ luôn trong Minneapolis chỉ chuẩn lù xử lý cho tu chân sự cho chờ có mù kia khử là cho chờ có trò nhia thiết thọ lì dạ kỳ ba chùa thiên nhon tàu họ chờ gì sau chạy chúng thì thấy có chỉ cho trâu tăng mình vì hai tia có tràn tới phong giờ hai tia có chỉ bông măng trả chạy chỉ thì thấy tây dạ kiến trung dâu thọ qua đèn tới phong vì hai tia giờ bê lúc chờ qua hậu lự sau phơi chỉ tàu lò bê thì lì bông thiệt kỳ ba rồi có thiết Qhia có sẽ có chờ từ có họ muốn thiệt tàu kỳ ba rồi có qua đèn tới phong nếu chẳng chẳng hạn qua có chủ sâu chế xua giả kiến trung dâu rồi có thầu có chừng cho cá mơ măng hiện giờ trong sâu xua cho sĩ hở thiết chạy nhung của con chân tàu hai tia có trong trung dâu khởi xua cho email text messages voicemail letters photos thiết cho video giờ hai tiếng mua lì tụi tin năng của bỏ thơ đâu có thọ lấy sầu chê họ lấy bỏ thiết sầu lấy tụi sát tông chê luôn trong Minneapolis họ chơi của hậu lì Civil Rights Department thọ còn gì cái tiếng năng trà sợ đời của chân tông đời phong kiến trung dâu vì hai tiếng có chọn đến đời phong kiến trung dâu dù ở Qhia tàu trâu luôn trong bao hai tiếng tây dầu hậu luôn trong nhưng mua kiến trung dâu chỉ chờ cho chạy thế chúng muốn tàu dầu Civil Rights cho nên của hậu lì chừng ba tàu có sầu có đèn tối phong kiến trung dâu chỉ trời chạy đèn tới nói ý đèn tới trời chạy thiệt cho có cho kế cho trung dâu giờ hai tiệp biết ba sầu đèn tới phong kiến trung dâu tụ năng trung dâu con tới vua chủ ý cùng sĩ thả rồi có thiên địa kế hậu sinh lời gió chủ tê cho lũ phong lời bế thiên lý bao surfer cho tăng mạnh bây giờ Qhia có hai tiệp luôn trong Minneapolis sai chọn tông tới phong kiến trung dâu nó chân hàng này bây lúc họ phía giờ đi thái thiệt sao cho kế vào của xí lùa rồi xua lên xua tụ nhau luôn trong tụ họ lửa họ luôn trong thiệt tôi sai bây họ luôn trong giờ sao quan tâm tới phong là do sao bao gì mù sai bây họ bây lúc website là do hu rồi bây nhớ dùng chỉ cái tiếng cha ta biết sĩ thả số khối chuẩn cho tập bây thì và cho tập luôn trong Minneapolis hay là lúc xưa thì có thể hút được PEE lúc xưa thì này cái
họ yêu chủ hù rồi cho ý ấy cái ba chỗ đó có cái lý trở cái sự sáng người bây giờ chúa ý rằng câu chỉ tao bịa ta rằng câu là vì chứ mà đã ta quý mà họ biết là lũ chặt tới của đôi những cái trả bao sao thế mẹ không na cả nia tay số và tia yo tua to có li có số và tia cũng cho mẹ có nia có nhung lời lo chỉ tao sao ruộng đâu mù mò cô chỉ chẳng có trong khí lưu yếu mù cô chỉ ta có một nốt thư của tao tu chia luôn đàng 我只能让海岛孤影我岛，弯道绕人，高早给往高峰，这首歌Qhia古邦捏大身旁，高捏高几古桌被头西游，古起悠悠，老边个诺大里，要边毛诺，不手机我看见。 bố mẹ con đi có cho kế uống gạo phang thầu từ khi cha sắp hăng bà họ yêu kia cái chỉ tao đó trả lo từ chỉ tao đó nhưng mua rượu bùa chỉ cha chỉ chê li nó yêu có chỉ bảo nhà ô có yang nhua bỏ nên chỉ cái tên là cha lũ chặt tới họ luôn trong Minneapolis hay chọn tới cho cái yêu chọn đâu chọn tới mù nhưng mà đã lọt thì biết đó cái ta rằng có rồi người bị qua phát technical difficulty cái cho nên ta là chỉ đã ăn đó rồi thế là ra lúc gì nên chỉ cái tên là bố mẹ con đi có cho kế uống gạo phang thầu từ khi cha sắp hăng bà họ yêu kia cái chỉ tao đó trả lo từ chỉ tao đó nhưng mua rượu bùa chỉ cha chỉ chê li nó yêu có chỉ bảo nhà ô có yang nhua bỏ nên chỉ cái tên là cha lũ chặt tới tao luôn trong Minneapolis họ board cái commission họ deadline thì cái chọn đâu chọn tới rồi và ít tu board là ít tu commissioner nhớ đó họ ít tu board member là nhớ đó họ board cái commission họ luôn trong Minneapolis nên một khi một trăm đô lúc lâu thì nó đi và thiên năng cao giờ nên từ xa và ít tu member nhớ đó họ Minneapolis ít tu boards là ít tu commission họ chọn này chọn về là nên complete net application là chọn về đó họ city website là nhớ vấn đề nu nếu vấn thi năng gạo là tiền năng gạo lúc bao tiền tu nào ta tỏ cho lúc xưa yếu bị sợ thì bị lúc trong Minneapolis là yếu khi nó chỉ yếu khi cho lúc từ khi cho lúc thật gì là khi cho lúc vấn thi xa nó là ấy để nên mua tên như long đồng lo tên như và chan đồng lo và branches lo là yếu để cho nhỏ lo là yếu để cho nhỏ và bà đã làm được thế trong đồng đã các anh chị tao rồi những món khi và chế bỏ ấy cho đồng đã lúc thông khi nhẹ dễ lúc thông khi nhẹ ấy nu là tôi thâu được khi nhẹ dễ là mà tôi thâu nữa này khi lên đó rồi giờ nhiều gì chỉ ta lên đó xong nó nhớ tao luôn trong Minneapolis ở Belu Trans Equity Summit là do thì ilu công tranh chỉ thà cho Trans Equity là chỉ do nhớ đó lưu gì thì đi cầu ý nhớ đó tao mình Namora Lu Alumni Center thật sự là nhớ đâu vấn thi cầu ý Lu gì liên tục vào Monday
nhớ rồi tao luôn trong Minneapolis thằng này tôi cộng trong lu Trans Equity Summit nó như ý khó chờ your more events là your more cái cộng cho sự này chỉ có tên là tôi muốn shi thả tôi muốn thì cái ba chùa lo hay là cái我有啥到给巴着有都看了也有叫都叫给我点把了点么叫nhớ到好路 transgender 路 community là要点路 community 我你要因咁我都没有了有一头能我有来有哈要多把了人才的是有哈木这选择给的有路这老木我都多了都才了也就给18木中领导这叫个点贴着都叫给着个点查对nhớ到路 community 中呢也被路 trans equity committee 嘛要了么了木操写到是的là một ba có sẽ là một cái ba chùa ý dạng của lịch sử cho linh số tù nữa nè nên cho nhiều chỉ theo đó này theo cho cái tin năng ra sẽ là những nút mình để lưu ý lý tì cầu ý nè nhà tàu lên trong mình áp lưu ở làm này center how mình nè mà ra lưu ở line center nó khi lên đó này cho nhiều chỉ nhà tàu vào tàu chơi khi đó này cho tôi chỉ kỹ theo bây giờ cái tin năng ra sẽ là lúc cầu lúc lâu lý tì cầu nó New York tornado drills lu week 了要点lu week 我 lu 下怒了一路 week 我个有那么个昨天爆炸天还炸的 tornado drill severe weather 了要点或者之中就大就弄不了老正好有弄中了有用把的家的个开个事儿的包的别用把的家个别的里包我里头好叫我cho kế ba chuột nhưng mà tàu hồ có lúc sắp đông kia tiền nếu mua severe weather bỏ là do tiền nếu mua cho một ba tông trò nó lò bỏ là do tiền nếu mua kế ba chuột nhá rồi tàu lúc trong Minneapolis in mua cho ra cho đủ là do tiền có cho chỉ trong này nếu mua kế ba chuột nhá khó từ là chị còn nó vậy khó vàอยู่ป้าตลกก็ไอ้ก็ที่ริป้าเดียวอยู่หมู่เขาตื่นนะหมู่เราสอบหัวจวนนะเจ้ก็หมู่ใช้รู้เขาว่าแรงหัวเดียวก็หมู่เราต่อรุ่นตรง Minneapolis รู้เว็บไซต์thì có một sách có link để Severe Weather Awareness Week thì là khi đó này cho nhiều gì nó thì lu week nó là chỉ nếu mua on nu và yo all hot drills thì yo là một ba trong những gì cái tên trả được sao ít khó bắt đầu thả lại nhớ rồi lu nu nó vấn đề cầu thầu ít tầng phải chi phăng thiệt đầu tầng phải chi phăng thiệt khó là yo khó và nếu nó cho sirens nếu sạc cái kia điều giờ thì chỗ đã cho đủ thì có chỗ chỉ trong lại nữ trong dùng đó là chạy cái utility bao nè để khi này cho nhiều chỉ nhau luôn trong Minneapolis nên đại gia thì này cho họ chỉ nhau tàu luôn trong Minneapolis là nếu một cứ một tí nhau tàu là kia rồi lại tiền chỉ ta lên tàu luôn trong Minneapolis một ít họ cái ba chỗ này chỉ có tên là trả tiền có họ có ba cái lúc vào lúc chế lý trả là thì là một ba họ tàu họ thì fix a leak in your home plumbing nè giờ thì có lúc vào lúc chế nếu một thì họ còn nửa tờ đây có yêu khóเลยจ้ะnhớ học plumbing là này giờ cái đây học lúc vào lúc trẻ thì có yêu chỉ cái ba种จ้ะnhớ là thì thì có số cái lu và faucet là giờ lu khi đây做大点的，也得能做点什么呢？这个就多考好那天呢，也知道领导了，也得对嘛，个么的呀，我到老车看到个这里写的那到这个路发路车那了，可能要。一路时候也那么考那么说，也别论中Minneapolis我一代 video 没贴到呢，要了好论中Minneapolis 跟我中Minneapolis 路 website 也跟我 check 好下啲 steps you can take fix 個叫 leaks 然後個路 plumbing 啦，個你每一個 link 得到呢，你冇晒呢，你冇晒你貼你包，有啲去幫助可能你就胡實動到個落到的是，路易里地區上那呢。do national night out nhau đó tỏ luôn trong Minneapolis để cho nhiệt chỉ có tên trà nhau thì tiết thật trở nên nhau nó chỉ nên tự tung cho nên tự tung một cổng ok ship bao ship thả có thiệp bao để coi cho tụi tư của tụi tư có cho mình nhỏ của cho mình nhỏ này nên nhau lúc trẻ tư của nhau lúc tư thì dù cho nấy bởi để thiết là tao là ok chỉ ship sai ship chùa sau đó thì hoặc là cái có chỉ số một cái chế cho chẳng lo vô là cho ship ba giờ thì cũng bỏ thì giờ chỉ trong đó cái lúc vào lúc trẻ là cũng họ ba có bỏ là cái ba cũ thì cái ship ba thì mình muốn trong lên đại giờ biết theo the national night out nó đó cho neighbor cho những cái tên là nhau thì ta chẳng nữa tự tu mù nhau chừng ba làm ship thả thì bé lu khuôn nó bỏ là bé lung black nó bỏ bé
被多是包个包个包个叫 neighbor 那也的那都对那啥我一看national night out black 就那龙 black 的那我空前你样的那些那到底到龙中 Minneapolis 呼到北一的北古啥包可能 national night out 个啥 register 北上我也的那去去摸个啥我呢那个叫 neighbor 他今天我到一行的 city 有多八呢ที่ยอจอเลยปีเสือเดียนี่สัตว์อีลูเชล้อไอตัวเราเต่าเจ้าตัวก็เสือปออย่าเดี๋ยวเจ้าตู้จังสีตัวปอแล้วอย่าเดี๋ยวเจ้าตู้จังสีใจนั่งตัวตรงนั้นเนี่ยขอนี่ถ้าเชิญได้ก็นี่จะนี่บุตรชีชินชีที่ชีเป้าปอแล้วเขาจะพอกี่ชีเป้าชีป้าอย่าง national ได้เรามายังมุ่งตรงเพียงแต่ตรงนี้เจ้าเนี่ยจริงๆแต่ว่าตัวเจ้าลุงจง Minneapolis ชีเป้าเดี๋ยวขอ schedule ตรงนี้ที่สิ่งลุงจง Minneapolis ที่หนึ่งมุ่งตรงนี้ไอ้ตรงเชียตัวจีนเนี่ยเจ้าเนี่ยที่ชาวบ้านเนาะกุลมเบงว่าไม่ก็ยังสัญญาสต้องแต่ดูแต่เขาเลยเจ้าอีออเปอชาออีเปส่วนเจ้าอีออเปอชาออีเปส่วนเมื่อจีเป็นชีฐานนู่นเนี่ยเดี๋ยวชาวเขาตื่นกูถ่ายจินเราถ่ายเขาจีมังเปตัวเนี่ยสปองจีนเราหูสต้องตะกูเพราะอย่างนี้มั่วเกี่ยวกับสังสารตัวเกี่ยวป้าจีเนี่ยเขาจีป้องมุจวตัวตื่นเขาจีป้องหูเปอีจีป้องเกี่ยวป้าจีป้องจ่ออีเราเต็มเลยป้านี่แล้วก็เนี่ยเขาจะถักเหตุจากกี่ป้าเราหูสต้องตะกูเราเท่านั้นไอ้ทอกับเชลันจีกี่นักขยันจงชินจีดัวหรือเนี่ยหรือเรา我找到 WXK 一起叫送สต้องจวนยังตัวตอนลุงจง Minneapolis ที่ป้าจังกับลุงสต้องจวน我在给朋友找ลุงจง Minneapolis ขอ program 或者กูลุงจง Minneapolis เนาะ我找ชินจีดัวหรือเนี่ยหรือเรา Hi, I'm Jacob Fry, Mayor of Minneapolis. At a time when the president is attacking our LGBTQ community and trying to peel away rights, I want to make one thing clear. Minneapolis is and will remain a safe and welcoming place. Intolerance and hate, they're just not acceptable. They're incompatible with who we are as a city and incompatible to what defines our people. Everyone deserves safety, support, and celebration, no matter how they identify or who they love. That's why in 2022, I issued an executive order declaring Minneapolis a safe haven for trans people. That commitment stands, no matter who's in the White House. I know these times are challenging, but I promise you, in Minneapolis, our dedication to the safety of our LGBTQ community is stronger than ever. We will continue to work alongside local organizations, advocates, and neighbors to ensure Minneapolis is a place where everyone is proud to call home. And to our LGBTQ community, we love you. And Minneapolis stands with you today, tomorrow, and always.